tưởng có vợ con rồi quên luôn mấy thằng bạn chứ. Quên gì nổi mày, chỉ là giờ muốn đi uống cà phê phải xin phép ba bốn cửa. Vợ hả? Vợ với con nhỏ đó, nó mà biết ba đi cà phê là y như rằng ba nhớ mua trà sữa, đi về tay không là nó nhìn cái mặt mình như mắc nợ nó mấy chục triệu. Con tao còn dữ hơn, có bữa tao mới dựng xe trước cửa, chưa kịp cởi nón bảo hiểm nó chạy ra hỏi ba mua Lego cho con chưa. Tao nói dạ có đây thưa cô, cái nó cười hiếp mắt. Mấy đứa nhỏ giờ khôn thiệt. Hồi mình bằng tuổi nó, tao nhớ mỗi lần ba tao đi làm về, ổng quăng cho gói bánh là mừng muốn chết rồi. Ăn xong còn phải chia cho nhỏ em nữa. Giờ tụi nó mở YouTube coi đồ chơi mấy triệu là chuyện bình thường. Đúng, mà nghĩ cũng lạ, hồi đó mình đâu có thấy thiếu. Có gì chơi nấy, lon sữa bò cũng đá banh được, dép đứt quai cũng lấy làm súng được. Nhớ ghê hả mày? Chiều nào cũng cởi dép chạy ngoài đường, má tao la khản tiếng mới chịu về đó. Nhà tao cũng vậy, tắm xong leo cây, bắn chim, đá banh, bắn bi. Có bữa té chảy máu đầu gối, má tao lấy chai thuốc đỏ quẹt cái rẹt là xong, mai đi chơi tiếp. Giờ mà con tao chạy chút xíu là tao lo thấy bà. Có bữa nó chạy trong sân trường té, cô giáo gọi điện. Tao đang làm mà tim muốn rớt ra ngoài. Chạy tới nơi, nó trầy chút xíu ở khuỷu tay. Đó, khác nhau chỗ đó. Hồi nhỏ mình té, cha mẹ nói đứng dậy. Giờ con mình té, mình hỏi có đau không con? Mà tao thấy cũng phải thôi, thời mình khác. Giờ xe cộ đông, bệnh tật nhiều, đủ thứ để lo hết mày. Mà sao kỳ vậy ta? Mày có để ý không? Không biết từ lúc nào mình bắt đầu lúc nào cũng phải lo cho con. Tao nghĩ cũng lạ. Có hôm nó ngủ rồi tao với vợ ngồi coi tivi, tự nhiên bà quay qua bà hỏi không biết mai nó kiểm tra có làm được bài không ha. Kỳ cục, nó ngủ ngon lành, còn hai vợ chồng ngồi lo giùm. Đó là mới học thôi đó, mai mốt lớn còn lo dữ nữa. Mày nói tao mới nhớ, có lần tao hỏi ba tao hồi xưa ba có lo cho con nhiều như con lo cho nó không ba? Ổng ngồi suy nghĩ chút rồi nói có chứ. Tao mới hỏi con có thấy đâu ba? Ổng cười, tại hồi đó lo cũng đâu biết làm gì ngoài đi kiếm tiền đâu con. Nghe xong tao im luôn. Câu đó hay á mày. Thế hệ mình khác, mình không chỉ lo kiếm tiền mà còn muốn làm bạn với con, muốn hiểu tâm lý nó, muốn biết nó vui hay buồn, muốn coi nó có áp lực không. Có khi mình còn đọc sách dạy con nhiều hơn nó đọc sách giáo khoa. Đều tại mình hết, phải không mày? Thiệt vậy đó. Có bữa tao lên mạng định coi cách trị cảm, lát sau không biết sao ngồi coi video 10 cách nói chuyện để con tự tin hơn. Cái nó lại dắt tao qua coi cha mẹ làm điều này sẽ ảnh hưởng con suốt đời. Rồi trang kế là nếu không làm điều này trước 12 tuổi thì đã quá muộn. Cái tao tắt điện thoại luôn. Tự nhiên thấy mình làm cha dở ẹt. Thì đó, cái này tao cũng bị. Hồi xưa ba má mình đâu có ai nói phải hoàn hảo. Giờ lên mạng cái gì cũng phải hoàn hảo. Con phải học giỏi, phải ngoan, tự tin, phải biết ngoại ngữ. Cha mẹ cũng phải bình tĩnh, kiên nhẫn, phải biết tâm lý. Nghe riết tao tưởng mình đang đi thi lấy bằng làm cha. Có khi nào không phải nuôi con càng lúc càng khó hơn mày, mà là cái xã hội nó bắt mình phải làm cha mẹ giỏi hơn không? Tao cũng đang tự hỏi đúng câu đó đó mày. Mà cái này là chuyện riêng tư. Tao hỏi thiệt mày, một tháng mày tốn cho nó nhiêu? Mày hỏi khó vậy để tao tính coi. Tiền học, tiền ăn, tiền học thêm, tiền xăng đưa đón, tiền điện thoại, tiền lặt vặt. Nói chung cuối tháng nhìn tài khoản là biết. Vậy là cũng nhiều đó. Nhiều chứ. Có điều lạ là hồi xưa chưa có con đó, tao tưởng nuôi con tốn tiền sữa với tả thôi. Có rồi mới biết sữa với tả chỉ là màn khởi động. Chuẩn, tụi nó càng lớn càng tốt, mà tốn toàn mấy khoản mình không ngờ. Hồi nó mới đẻ, tao cứ nghĩ ráng vài năm là khỏe. Ai dè, nó lớn tới đâu, chi phí lớn theo tới đó. Mày còn nhớ lần đầu đi chích ngừa không? Nhớ chứ, bác sĩ đưa tờ giấy, nói cái này nằm trong chương trình, còn cái này là vaccine dịch vụ. Tao với vợ nhìn nhau, hai đứa ngồi tính. Cuối cùng tao nói, thôi,
Nếu bác sĩ thấy cần thì chích đi em. Đi ra ngoài đóng tiền, trong lòng cũng hơi xót, nhưng nghĩ tới con. Thôi kệ. Nhà tao cũng y chang. Có người hỏi sao không chích, lại thường thôi. Tao nói đâu phải tao dư tiền, mà lúc đó chỉ nghĩ một chuyện, lỡ sau này nó bệnh mình lại tự trách. Đúng rồi đó, làm cha mẹ lạ lắm mày. Nhiều khi tiếc cho mình một ly cà phê 30-40 ngàn, mà con cần cái gì á lại tự nhủ thôi ráng. Tao nhớ có lần tao tính mua cái đồng hồ để dành cả mấy tháng, xong đúng lúc đó trường báo đóng tiền giáo ngoại. Thôi đành, đồng hồ để năm sau mua. Đàn ông có con hình như ai cũng vậy, có nhiều món muốn mua, xong cuối cùng mua cho nó trước. Mà tao cũng thấy đáng mày. Có điều có khi tao suy nghĩ mình đang đầu tư cho con hay mình đang đầu tư cho nỗi lo của mình. Là sao mày? Không hiểu. Ví dụ nha, học bơi á, theo tao là nên. Biết bơi là kỹ năng sinh tồn, không có bàn hang. Cái đó tao cũng đồng ý. Nhưng còn mấy cái lớp khác, có cái nào thật sự cần không? Có cái nào là tại mình sợ nó thua thiệt người tao? Nhiều lúc chính tao cũng không phân biệt được luôn. Giờ thì hiểu rồi. Mày nói tao mới nhớ. Có lần tao chở nó đi học, nó hỏi tao: ba, sao con phải học thêm? Cái tao khựng luôn. Lúc đó thiệt tình tao không biết trả lời sao. Tao mới suy nghĩ rồi nói: học để sau này giỏi đó con. Nó hỏi tiếp: giỏi để làm gì ba? Tao đứng hình tiếp. Đèn đỏ có mấy chục giây mà tao thấy ngắn dữ. Không nghĩ ra câu nào vừa đơn giản vừa đúng. Cuối cùng tao mới nói: để sau này con có nhiều lựa chọn hơn ba. Nó mới chịu im á mày. Chắc nó cũng không hiểu tao nói gì. Còn tao thì tiếp tục chạy xe, rồi suy nghĩ coi mình vừa mới nói cái gì. Thằng mày khùng mà. Thiệt đó mày. Tao không biết câu trả lời đó là của tao hay của cái xã hội này luôn. Mày biết hồi nhỏ ước mơ của tao là gì không? Làm cầu thủ chứ gì. Sao mày biết? Tại hồi nhỏ mày ngày nào cũng ôm trái banh mà. Giờ mà mày cũng còn nhớ. Hay. Tao nói với ba tao, ổng nghe xong ổng cười: mày đá cho vui thì được, còn nghề ngỗng thì kiếm cái gì nuôi thân cho đàng hoàng nha con. Lúc đó tao còn giận. Giờ nghĩ lại, ổng cũng chỉ muốn tao có cuộc sống ổn định thôi. Thế hệ nào cũng vậy, đều thương con, chỉ khác cái cách thương thôi. Cha mẹ mình thương bằng cách cho ăn no mặc ấm. Tới cái đời mình thương bằng cách muốn con có thêm cơ hội. Có điều cơ hội càng nhiều thì nỗi lo cũng càng nhiều mày. Có khi nào chính vì mình muốn cho con quá nhiều nên mình lại lấy mất thời gian để nó được làm một đứa trẻ không? Cái này cũng khó nói mày. Mày còn nhớ hồi nhỏ tụi mình đi học bằng cái gì không? Bằng xe Căn Hải chứ gì nữa. Có bữa dép đứt hoài, xách dép đi luôn. Vô tới lớp cô hỏi: dép em đâu? Tao nói: dạ nó mệt quá nghỉ hưu rồi cô. Tao nhớ có lần trời mưa lớn, hai đứa lội bộ từ trường về tới nhà ướt như chuột. Má tao lấy cái khăn lau đầu rồi nói: đi thay đồ đi. Xong hết. Giờ mà con mình dính mưa chút xíu thôi là mình mở điện thoại coi thời tiết, xong tối còn lên mạng tìm trẻ bị dính mưa có dễ bị cảm không. Đúng thiệt. Không biết tại mình lo nhiều hơn hay giờ thông tin nhiều quá. Theo tao là cả hai. Ngày xưa muốn lo cũng không biết lo cái gì, giờ lên mạng cái gì cũng thành nguy cơ hết. Con ăn ít, người ta nói thiếu chất. Con ăn nhiều, người ta nói béo phì. Con ngủ trễ, người ta nói ảnh hưởng đến não. Đọc riết, tao thấy làm cái gì cũng sai. Có bữa vợ tao nói: anh coi đi, người ta nói trẻ phải đọc sách mỗi ngày. Tao nói: nó có đọc mà em. Bà nói: ít quá. Xong vài bữa sau lại có bài khác: không nên ép trẻ đọc sách. Tao quay qua hỏi bà: rồi rốt cuộc đọc hay không đọc đây em? Rồi hai đứa nhìn nhau cười, bó tay luôn. Thì đó, tao thấy bây giờ làm cha mẹ cực một cái là thông tin nhiều quá. Ngày nào cũng có người chỉ mình cách nuôi con, mà ông nào cũng nói như mình đúng hết. Chưa đâu, có bữa tao coi một clip, người ta nói đừng bao giờ la con. Tao nghe thấy cũng đúng. Chiều hôm đó, con nhỏ đó quơ bể chậu kiện của má nó. Tao hít một hơi, nhớ lời chuyên gia, tao nhẹ nhàng nói: con à. Nó chưa kịp nghe, làm thêm một phát nữa, bể luôn cái chậu kế bên. Lúc đó mọi lý thuyết bay sạch.
Rồi mày làm cái gì? Mày có la nó không? Có chứ, không la chắc tao nhập viện. Tao nói thiệt, chuyên gia cũng đúng, nhưng nhiều khi ở nhà khác chứ không phải nhà mình. Nuôi con đâu có nút tua lại đâu. Lỡ nói sai một câu mình cứ nghĩ ngợi hoài à. Cái đó tao công nhận. Có lần tao nóng quá, la nó không cãi, nó chỉ im thôi. Tối ngủ rồi tao vô phòng đắp mền cho nó, nhìn mặt nó, tự nhiên tao thấy hối hận. Tao cũng từng vậy, lúc nóng thì thấy mình đúng, tới tối lại thấy thương. Sáng hôm sau còn kiếm cớ chở nó đi ăn sáng. Không phải vì nó đòi, mà vì mình thấy áy náy. Chuẩn, nhà tao cũng vậy. Có bữa tao lỡ lớn tiếng, chiều đi làm về phải ghé mua hộp gà rán bù lại cho nó. Vợ tao nhìn cái là biết. Đúng là sống với nhau lâu, nhìn cái túi gà rán là biết ông chồng mới nổi nóng hôm qua. Mà mày có cho con mày xài điện thoại chưa? Rồi, mà nói cho xài cũng không đúng, là tới lúc không cho cũng không được. Tao cũng vậy. Hồi nó học lớp 1, lớp 2 thì còn đỡ. Qua lớp 3 là bắt đầu: ba, bạn nào cũng có điện thoại. Ba, bạn nào cũng chơi hết. Nghe riết mình cũng lung lay. Mày nhớ hồi nhỏ mình xin ba má cái gì nhiều nhất không? Xe đạp. Đúng, có chiếc xe đạp là thấy mình oách rồi. Còn bây giờ tụi nhỏ xin điện thoại, khác một trời một vực luôn. Xe đạp thì cùng lắm chạy vòng vòng đầu hẻm. Điện thoại nó mở ra cả thế giới, mà cái thế giới đó mình đâu có kiểm soát hết được đâu. Đó mới là cái tao sợ. Có bữa tao đi làm về, thấy con nhỏ đó ngồi cười một mình. Tao tưởng nó coi phim hoạt hình, lại gần nó đang coi mấy cái clip ngắn, lướt vèo vèo. 5 phút sau tao hỏi: con mới coi cái gì? Nó ngơ ngác: dạ con cũng không nhớ. Nghe là xong tự nhiên tao lạnh người mày. Tao cũng từng để ý rồi, có khi ngồi cả nửa tiếng hỏi lại coi cái gì nó không nhớ nổi. Ngày xưa mình coi phim, một bộ phim 90 phút, nhớ nhân vật, nhớ cốt truyện. Giờ tụi nhỏ coi 100 cái clip mà chẳng nhớ cái nào. Có lần tao còn bực mình hơn nữa, đang ăn cơm mà nó cứ cầm điện thoại. Tao nói bỏ điện thoại xuống, nó dạ một tiếng, để xuống được 2 phút tai nó lại giới qua theo phản xạ luôn. Tao nhìn mà thấy bất lực hơn là giận. Sao bất lực? Tại tao thấy có lúc tao cũng vậy. Có bữa ngồi coi tivi với vợ, quảng cáo vừa mới bật lên, tự nhiên tao lấy điện thoại ra liền, lướt tới lướt lui. Cho nên cấm nói xài điện thoại luôn cũng không có được. Có điều ăn cơm gia đình thì ai cũng phải dẹp điện thoại hết. Nhưng mà bây giờ dạy con xài điện thoại mới khó nè mày. Mày để ý không? Hồi mình nhỏ ba má chỉ cần dặn ra đường coi dừng xe nha con. Bây giờ mình còn phải dặn đừng có bấm vô link lạ nha con, đừng có nói chuyện với người không quen, đừng có đưa hình của con cho người khác, đừng cái gì cũng tin hết trên mạng hen. Nhiều khi tao nghĩ con mình mới 10 tuổi mà phải học cách sống trong một thế giới còn phức tạp hơn cả người lớn hồi xưa. Mà cái khó là mình cũng đâu có ai dạy. Thời mình làm gì có mấy cái thứ này. Thành ra mình vừa học vừa dạy, có khi còn học sau tụi nó nữa. Thì đúng, có lần nó hỏi tao: ba, AI là gì? Tao đứng hình, nghĩ bụng, hồi còn bằng tuổi mày ba còn chưa biết internet là cái gì. Thời mình làm bài văn là tự viết, giờ tụi nhỏ hỏi AI. Thời gian đúng là chạy nhanh thiệt. Cho nên có lúc tao nghĩ ba mình ngày xưa chỉ cần lo mình đi lạc ngoài đường, còn mình bây giờ phải lo con đi lạc ngay trong cái điện thoại đây nè. Khổ. Câu đó nghe nhẹ nhẹ vậy mà thấm dữ á mày. Ê Lâm, mày còn nhớ cái cổng trường hồi đó không? Nhớ chứ, có bà bán xôi, xe bánh mì, có ông giá xe đạp ngồi ngay góc. Sao tự nhiên mày hỏi vậy? Hôm trước tao chạy ngang trường cũ, đứng đèn đỏ tự nhiên nhìn vô, tao kiếm hoài không thấy nữa. Giờ toàn xe hơi, xe máy, cha mẹ đứng kín trước cổng đợi đón con, làm gì có nữa. Đúng, tao đứng nhìn gần 10 phút, tự nhiên nhớ hồi nhỏ tan học là mạnh ai nấy đi, đứa thì đi bộ, đứa đạp xe, có đứa ghé tiệm
chuyện tranh, có đứa tạt vô ăn chè. Không ai gọi điện hỏi con tới đâu rồi. Điện thoại đâu mà gọi mày ha. Mà thiệt, ngày đó ba tao chỉ dặn một câu: học xong về nhà liền nha con. Vậy thôi đó. Mày có bao giờ tưởng tượng nếu hồi đó có định vị như bây giờ, chắc ba mẹ mình cũng mở lên coi suốt ha. Chắc vậy á. Có khi công nghệ làm mình yên tâm hơn, mà cũng làm mình lo hơn. Hồi chưa có định vị, không biết thì thôi. Giờ thấy chấm xanh đứng yên 5 phút là bắt đầu nghĩ: sao nó đứng đó, lỡ té xe, lỡ có chuyện gì không. Xong mình gọi điện, nó bắt máy: dạ con đang mua cây kem. Mình tự hù mình thôi. Chính xác. Mà mày biết cái tao cực nhất là gì không? Chuyện đưa đón á. Khỏi nói, nhà nào có con cũng vậy hết. Có hôm tan ca, tao chạy một mạch tới trường đón nó, chưa kịp về nhà lại chở đi học tiếng Anh. Học xong chạy qua học bơi, về tới nhà gần 8 giờ tối. Hai cha con nhìn nhau mệt nói không ra hơi. Tao cũng khác gì mày. Nhiều lúc tao ngồi ngoài trung tâm đợi nó học 1 tiếng đồng hồ, lấy điện thoại ra tranh thủ làm việc được chút nào hay chút đó. Nhìn mấy ông bố khác, mỗi người cũng ôm một cái điện thoại. Tự nhiên tao nghĩ, không biết mấy ông có đang nghĩ giống mình không? Chắc có chứ. Chắc ai cũng đang tính tháng này còn nhiêu tiền, tuần sau học thêm gì, cuối tuần chở con đi đâu. Mà có cái này tao thấy vui. Ngồi chờ riết mấy ông bố thành quen mặt. Có bữa một ông hỏi tao: anh chờ lớp bơi hả? Tao nói không, lớp tiếng Anh anh. Ổng cười: tôi chờ lớp vô Việt Nam. Xong hai ông ngồi than với nhau gần cả tiếng. Đàn ông lạ lắm, bình thường gặp nhau chẳng biết nói gì đâu. Có con rồi, ngồi đâu cũng nói chuyện con cái. Thiệt, hồi chưa có con ngồi cà phê là nói xe, bóng đá, điện thoại mới. Giờ gặp nhau mở miệng ra là: con mày học lớp mấy, nó ăn được không, nó ngủ sớm không. Có bữa cà phê với bạn, nó chưa có con, nó hỏi: dạo này mày có coi đá banh không? Tao nói coi. Nó hỏi trận nào? Tao nói trận con tao đá ở trường. Đó, có con rồi thế giới tự nhiên nhỏ lại, mà cũng lớn hơn. Nhỏ vì quanh quẩn chỉ có gia đình, lớn vì ngày nào cũng phải nghĩ cho thêm một người. Mà mày có bao giờ thấy tội cho nó không? Sao tự nhiên hỏi vậy mày? Có lần tao đón nó lên xe thở dài rồi nói: con mệt quá à bà. Tao hỏi: ở trường nhiều bài lắm hả con? Nó lắc đầu: dạ, tại hôm nay con học nhiều quá. Nghe xong tự nhiên tao thấy tội gì đâu. Con tao cũng từng vậy. Nó hỏi: ba, chủ nhật này mình ở nhà được không? Tao nói: được chứ con. Cái nó khoái trá: vậy con khỏi đi đâu hết. Lúc đó tao mới giật mình. Hóa ra đối với mình ở nhà là bình thường, còn đối với nó ở nhà lại là một điều để mong. Nó không muốn học nhiều quá nữa. Có khi mình bận chuẩn bị tương lai cho nó quá, nên quên mất tuổi thơ của nó đang trôi qua từng ngày á mày. Có lần nào mày ngồi nhìn con mày ngủ cho thạch? Có chứ. Sao tự nhiên hỏi vậy? Hôm bữa gần 11 giờ nó ngủ rồi. Tao vô phòng nhìn cái mặt nó, thấy còn nhỏ xíu à, mà ban ngày cứ tưởng nó lớn lắm, biết cãi biết lý luận với tao. Tới lúc nó ngủ rồi lại thấy nó vẫn chỉ là một đứa con nít. Con nít ngủ nhìn hiền lắm. Nhiều khi ban ngày quậy muốn xỉu, đêm xuống nhìn nó ngủ tự nhiên mình hết giận. Lúc đó tao ngồi nghĩ, không biết 20 năm nữa nó sẽ thành người như thế nào. Vậy mày mong nó làm nghề gì? Hồi trước thì có, giờ thì không. Ủa, đổi ý rồi hả? Hồi mới có con tao cũng mơ dữ lắm. Nào là bác sĩ, kỹ sư, rồi lớn chút thấy nó học cũng bình thường. Tao lại nghĩ, thôi làm gì cũng được, miễn sống đàng hoàng. Tao cũng vậy. Ngày xưa ai hỏi con anh sau này làm gì, tao trả lời liền. Giờ hỏi lại tao nói tôi cũng không biết nữa. Thiệt ra thì là mình không dám ép nó nữa. Tại có lần nó hỏi tao: ba, nếu sau này con không học đại học nổi thì sao ba? Tao nghe xong đứng hình luôn. Rồi mày trả lời nó sao? Tao hỏi lại nó: sao con hỏi vậy? Nó nói:
Con nghe mấy anh lớn nói học đại học cực lắm. Tao mới cười rồi mới nói, đại học cũng là một con đường, không phải con đường duy nhất. Nhưng dù đi đường nào á, cũng phải học cho tử tế là được à con. Cái nó gật đầu, chắc cũng chưa hiểu hết, nhưng mà tao thấy nhẹ lòng hẳn. Mày biết không, có cái này tao suy nghĩ hoài. Mình cần học để đổi đời. Giờ con mình học mà để làm gì ta? Câu này khó à nghe. Hồi xưa tụi mình nghèo, ba má nói ráng học đi, học để sau này đỡ cực. Nghe hợp lý. Bây giờ có người học rất giỏi mà vẫn bị áp lực. Có người kiếm nhiều tiền vẫn sống không có vui. Cho nên nhiều khi tao không biết là mình nên dạy con theo cái gì luôn. Theo tao thì mình không dạy nó kiếm nhiều tiền trước đâu. Mình phải dạy nó biết sống trước. Ví dụ như biết xin lỗi, biết cảm ơn, giữ lời hứa và biết thương người. Theo tao mấy cái đó xài cả đời với mày. Đồng ý. Mà lạ, mình dành rất nhiều tiền cho con học, lại dành rất ít thời gian để ngồi nói với nó mấy chuyện đó. Tao cũng tính nói với mày. Có hôm chủ nhật ở nhà cả ngày, tối nằm nghỉ lại, không nhớ hôm nay mình đã nói với con được mấy câu nữa. Toàn là làm bài chưa, tắm chưa, ăn cơm chưa. Không có câu nào là hôm nay con làm gì, vui không? Mày nói tao mới nhớ. Có lần tao hỏi hôm nay con vui không, nó trả lời dạ vui. Cái nó kể gần 20 phút, từ chuyện đổi chỗ ngồi đến chuyện bạn làm rớt cây bút, đến chuyện cô giáo kể chuyện cười. Tao ngồi nghe mới biết đối với con nít một ngày vui đơn giản dữ lắm. Còn người lớn mình thì nhiều khi cứ nghĩ phải mua cái này cho học cái kia mới là thương con. Trong khi có khi nó chỉ cần là mình chịu ngồi nghe nó kể chuyện là được. Lâm mà, nếu mà được quay lại lúc nó mới đẻ, mày có làm khác đi không? Có. Khác cái gì? Tao sẽ bớt lo một chút, bớt so sánh một chút, bớt chạy theo người ta một chút, dành thêm thời gian ngồi chơi với nó nhiều hơn. Tại bây giờ nó lớn nhanh quá, nhanh tới mức tao có cảm giác mình chưa kịp tận hưởng tuổi thơ với con luôn. Thì tuổi thơ đó đi mất tiêu. Đúng là tuổi thơ của con chỉ đi ngang qua tuổi trẻ của cha mẹ có một lần thôi. Mình mà mãi chạy băng qua thì không có cơ hội quay lại nữa ha. Thôi ráng nha mày, uống hết ly cà phê đi, tới giờ đi đón nó rồi nè. Tao cũng vậy, làm cha rồi cuộc hẹn nào cũng kết thúc bằng câu đó. Thôi vậy đó con.